Em ơi, chết kìa, sao mặt con buồn quá vậy? Đi vô ngủ đi, trả chỗ lại. Chết kìa ơi, ghét cái cục bông này quá à. Lấy tay mượn coi. Sao vậy? Sao giỏi hơn vậy? Giỏi hơn à. Em ơi, thôi mà, nãy ra có chút xíu mà đừng giận mà. Để bé tí coi. Jessica, xin lỗi mà. Vẫy vẫy tay. Vẫy vẫy tay chào. Vô, Jessica giận rồi. Trời ơi, năn nỉ mà. Năn nỉ. Cái mặt giận à, Jessica. Để bé tí coi. Trời ơi. Trời ơi. Giận rồi hả? Đưa mặt mèo đây coi. Chết kìa. Chết kìa giỏi hơn. Ôi trời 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 trời. Nhất ca giận rồi. Đi ngủ đi con. Nha. Đừng giận nữa nha.